Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 218, Đường Tam bằng vào thực lực chân chính đã đánh bại 5 vị trưởng lão dưới sự ngỡ ngàng của tất cả mọi người. Lúc này, đứng trên đỉnh Hạo Thiên Tông, Đường Tam giơ cao Hạo Thiên Lệnh, đồng thời lãnh đạm lên tiếng. Hạo Thiên Tông chính là Hạo Thiên Tông của thiên hạ, chúng ta không chỉ muốn đem Hạo Thiên Tông huy hoàng mà phải cùng tông môn bảo vệ đại lục. Lời vừa nói ra, tất cả chúng đệ tử đều nhiệt tình ủng hộ, hắn đã thành công khơi dậy lại nhiệt huyết cũng như sĩ khí trong lòng mỗi người. Lúc này, nhị trưởng lão là người đầu tiên phát hiện ra Hạo Thiên Lệnh, sau khi tiến lại gần nhìn rõ, vật trên tay Đường Tam khiến ông không khỏi bàng hoàng. Thế nhưng, ông cũng rất nhanh nhận ra tình hình trước mắt. Ra lệnh cho tất cả tông môn đệ tử mau chóng quỳ xuống bái lệnh bài kia. Khi tất cả đã quỳ xuống, Đường Tam mới thấy được thì ra Hạo Thiên Lệnh lại có sức ảnh hưởng lớn đến như vậy, ngay cả tông chủ Đường Kiều cũng phải cúi đầu. Thần sắc trên mặt hắn trở nên khiêm tốn, chạy lại đỡ 5 vị trưởng lão đứng lên. Trên đỉnh Hạo Thiên Tông uy vũ, Đường Tam sau khi lấy được tư cách nói chuyện đã cùng 5 vị trưởng lão giải thích chuyện cha hắn năm xưa. Đối với nghi vấn về thực lực của hắn, Đường Tam cũng chỉ nói là do Đường Thần chỉ điểm tu luyện mà ra. Đồng thời, những lời thách thức uy nghiêm tông môn lúc trước cũng chính là Đường Thần truyền lại. Đến lúc này thì 5 vị trưởng lão cũng trở nên nhẹ lòng hơn. Dĩ nhiên, Đường Tam đã cho bọn họ một cái lý do để thua. Thất bại dưới truyền nhân của Hạo Thiên Lệnh cũng không quá mất mặt. Sau đó, thấy Đường Tam có thể chinh phục được hết thảy đệ tử tông môn, cùng với việc nắm giữ lệnh bài cao quý kia trong tay, mọi người đã tôn hắn lên làm tông chủ. Đường Tam dĩ nhiên từ chối, hắn đã thành lập đường môn, ngoài ra còn là Lam Hạo Vương của Thiên Đấu Đế Quốc. Vì thế, Đường Tam chỉ nhận cho mình chức vụ thủ tịch, trưởng lão và có quyền tham gia can thiệp vào tất cả mọi chuyện trong tông môn. Sau khi tất cả đã minh bạch, Đường Tam ngỏ ý muốn tông môn trả lại cho phụ thân 2 khối hồn cốt. Mặc dù biết yêu cầu này của hắn là có chút tư tình, nhưng tất cả mọi người đều đồng ý. Đứng trên đỉnh Hạo Thiên Tông, Đường Kiều đích thân trao lại cho Đường Hạo hộp gỗ năm xưa, trong đó chính là 2 khối hồn cốt, khiến cho bộ dáng Đường Hạo trở nên tàn tật. Nhận lại hộp gỗ trên tay huynh trưởng của mình, Đường Hạo vô cùng xúc động. Hắn đã phải sống trong bộ dạng này suốt 25 năm qua. Mặc dù bình thường không có vấn đề gì, thế nhưng từ khi A Ngân hồi sinh trở nên đẹp đẽ, hắn lại thấy có chút tự ti. Hiện tại được nhận tổ quy tông, còn được trả lại 2 khối hồn cốt. Không chỉ vậy, Đường Kiều còn thay mặt cả tông môn xin lỗi hắn. Bao nhiêu ấm ức suốt thời gian qua, lúc này như nước lũ tràn đê, khiến ông ngửa mặt lên trời hét lớn. Lúc này, Đường Kiều lại mang đến trước mặt Đường Tam một hộp gỗ tinh xảo. Sau khi mở ra, ánh mắt Đường Tam chợt lóe, hắn trở nên vô cùng kích động. Khổng Tước Linh cùng với phần nội Đường Liên, Lâu Cao tiền bối, vậy mà đã hoàn thành được nó. Hắn thắc mắc vì sao Lâu Cao không đến, sắc mặt Đường Kiều lúc này trở nên buồn bã. Giọng nói trầm bấm của ông vang lên. Lão Lâu làm bạo vũ Lê Hoa Châm, đến khi nó thành hình, nhất định phải dùng máu người để khơi gợi ra nhuệ khí của Tâm Hải Trầm Ngân mới có thể luyện thành được loại cơ quan ám khí thiên hạ đệ nhất này. Thế nên, Đường Kiều cũng không có nói tiếp, nhưng Đường Tam hiểu rõ chuyện gì xảy ra. Lâu Cao tiền bối cả một đời say mê chế tạo, nhưng cũng thật sự là cố chấp. Những gì ông để lại thật sự là vô giá. Đóng lại hộp gỗ trên tay, Đường Tam quỳ gối bái lệ tâm huyết cả đời cùng tính mạng của Lâu Cao đã dồn hết vào những cơ quan ám khí chớp mắt. Cũng trong lúc này, tại Thiên Đấu Đế Quốc nhận được tin Hoàng đế Tuyết Băng đích thân ngự giá Lâm Trinh chỉ huy trăm vạn đại quân tiến hành tổng tiến công hướng về Vũ Hồn Đế Quốc. Một đơn vị hàng vạn người trên bình nguyên rộng lớn di chuyển, giống như là dòng nước lũ đang điên cuồng gào thét. Ở phía trước là trọng kỵ binh quân đoàn, cả người lẫn ngựa đều bao trùm trong bộ giáp nặng nề. Hai bên là trọng trang quân đoàn, toàn bộ đều do binh lính cường tráng tạo thành. Ở trung ương là 2 đại quân bộ đội chiếm số lượng nhiều nhất. Ít nhất có 6 khinh bị binh quân đoàn đang chạy băng băng trên cạnh đại quân, phụ trách điều tra, thám báo, bảo vệ xung quanh khu trung ương. Toàn bộ đại quân hàng hàng lớp lớp tiến về phía trước. Bộ quái dĩ nhiên cũng tham gia vào đoàn người này, ngồi trên lưng ngựa. 5 con quái vật của Sử Lai Khắc cũng một thân khí thế nhiệt huyết hướng về phía tiền tuyến. Lần này, Thiên Đấu Đế Quốc điều động quân chính quy, hậu cần, tiếp viện cùng với quân đội dự bị, tổng số sợ rằng cũng đã vượt qua hơn 200 vạn quân, tuyệt đối là dốc hết năng lực của cả nước. Đồng thời, đây cũng là số lượng quân đội lớn nhất mà đế quốc có thể chống đỡ. Nhiều năm tích xúc, quốc lực đế quốc đến thời khắc này cũng đã hoàn toàn bày ra hết. Đến đây tôi cũng hết tập 219 Đấu La Đại Lục. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.